xin chào các em đã quay trở lại với kênh Amy Kids TV.
Cảm ơn các em đã xem video này của chị. Các em hãy nhớ like, share, comment và đăng ký kênh Amy Kids TV để xem nhiều video mới hay hơn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các em. Bye bye.